Nhớ 7 điều này để tâm hồn luôn bình yên. Kính chào quý vị đang theo dõi kênh Sống Ý Nghĩa. Quý vị thân mến, có bao giờ quý vị tự hỏi giá trị thực của cuộc sống là gì không? Trong xã hội hiện đại, cuộc sống trở nên bận rộn, con người đã quên cạnh tranh để sinh tồn. Tiền bạc, danh vọng và quyền lực chia thành thước đo hạnh phúc mà người ta sẵn sàng đánh đổi mọi thứ để có được. Giữa thế giới hỗn loạn này, tìm thấy được sự bình yên cho tâm hồn thực sự là một điều quý giá. Bằng một nội tâm bình yên, chúng ta có thể vững vàng đối mặt với những dòng xoáy trong cuộc sống và có thể tiến bước về phía tương lai một cách kiên định. Nhiều người không biết bắt đầu từ đâu, nhưng có một vài bước bạn nhất định phải nhớ để sống bình yên hơn. Và sau đây là 7 bí quyết bạn nhất định phải nhớ để sớm tìm thấy được sự bình yên trong tâm hồn. Thứ nhất, cho đi không mong nhận lại. Cho và nhận giống như là một cặp phạm trù nhân và quả. Trên đời này luôn có luật nhân quả, gieo gió ắt gặt bão, gieo nhân lành hái quả ngọt. Bạn cho đi thứ gì bạn sẽ nhận lại được như thế hoặc nhiều hơn thế. Người xưa có câu, khi ân bất tậu báo, nghĩa là đừng mong mỏi những gì bạn đã cho đi. Đừng mong người khác sẽ biết ơn và trả lại những gì họ đã nhận được từ bạn. Bởi suy nghĩ này gây nặng nề, khiến bạn hy vọng rồi lại thất vọng. Cái duyên ban đầu là do trời định, nhưng để gắn bó lâu dài, muốn biến cái duyên thành tình yêu thương thì do bản thân ta quyết định, nhờ vào cái cho đi của mỗi người. Cho đi và nhận lại là hình thức luân phiên để trả nợ duyên. Bởi vậy, mọi thứ chúng ta làm cho nhau đều có sự vay trả. Đôi khi sự vay trả hữu hình và đôi khi cũng vô hình. Khi bạn cho đi những điều tốt đẹp thì bạn sẽ nhận được sự bình yên trong tâm hồn. Phật giáo có một câu chuyện rất ý nghĩa về cho và nhận như sau. Câu chuyện kể rằng có hai người trước khi thác sinh đã được lựa chọn một trong hai khả năng: luân hồi chuyển kiếp để cho và luân hồi chuyển kiếp để nhận. Người đầu tiên trong đầu đã có sẵn ý định muốn sống sung sướng và hưởng thụ, nên lập tức cất tiếng trước, xin được thác sinh để nhận. Người còn lại vì chậm hơn nên không còn lựa chọn nào khác, buộc phải chọn thác sinh để cho. Ban đầu, người thứ hai có vẻ hơi phiền muộn, nhưng đã nhanh chóng tự an ủi bản thân mình rằng sống để cho có thể giúp ích cho chúng sinh và biết được ý nghĩa thực sự của cuộc sống. Vậy thì ta nên vui thay vì buồn, dẫu có khổ sở hay thiếu thốn đôi chút cũng sẽ xá gì, vì làm điều tốt tích đức để kiếp sau thác làm người có số phận tốt đẹp hơn. Vậy là người đó vui vẻ chấp nhận kiếp tới chỉ sống để cho. Sau khi hai người bày tỏ nguyện vọng, Diêm Vương làm khế ước về số mạng. Ông nói với người thứ hai rằng, vì ngươi chọn sống để cho đi, vậy ngươi sẽ làm một phú ông giàu có, trong kiếp tới là người có tấm lòng quàng đại, chuyên làm từ thiện và phân phát bố thí cho người nghèo khổ. Diêm Vương nói tiếp với người đầu tiên, còn ngươi, vì ngay ban đầu lựa chọn sống để nhận, cho nên kiếp tới người sẽ là một người ăn mày nghèo khổ, sống dựa vào lòng thương và sự bố thí của người khác. Khi nghe xong lời phán của Diêm Vương, người thứ nhất vô cùng thất vọng và hối tiếc, nhưng sự đã rồi, chỉ biết ngứa mà kêu trời. Vì quá ngu muội, do tham lam tư lợi mà ra nông nổi. Hãy cứ cho đi, sẽ nhận lại gấp 100.000 lần yêu thương. Trao yêu thương, sẽ nhận lại yêu thương. Cái được nhận lại còn lớn lao gấp bội lần. Cuộc đời này sẽ rất công bằng, có điều là trái ngọt sẽ đến với bạn sớm hay muộn mà thôi. Và bạn đón nhận nó như thế nào, nhưng nó sẽ đến và chắc chắn là nó sẽ đến đúng lúc bạn cần nhất. Đó chính là phước báo, là sự thanh thản trong tâm hồn. Điều thứ hai, khi đang tức giận, hãy dành ra vài giây để suy nghĩ đến hậu quả. Khi chúng ta luôn muốn cuộc sống bình yên, nhưng cuộc sống lại có những lúc khiến ta tức giận. Tức giận khiến con người mất đi lý trí, phơi bày khuyết điểm. Đã vậy còn không giải quyết được vấn đề. Khi tức giận bạn muốn khiến người khác đau khổ, nhưng thực ra chính mình mới là người đau khổ nhất. Khi tức giận, chúng ta sẽ đánh mất mọi bình tĩnh mà mình vốn có.
Ngay vào lúc những cơn tức giận đang chớm nổi dậy, bạn hãy tự hỏi lại bản thân, liệu có cần thiết phải tức giận như thế hay không? Hay sau khi bạn xả xong cơn tức giận này thì chuyện gì sẽ xảy ra, theo chiều hướng tốt hay là xấu? Hãy hít thở thật sâu, lần lượt trả lời từng câu hỏi, rồi bạn sẽ tìm lại được sự bình tĩnh cho bản thân một cách nhanh chóng, và cảm thấy sự tức giận là chuyện không còn cần thiết nữa. Nhà văn nổi tiếng Trung Quốc Lương Thực Thu từng nói, khi máu sôi, lý trí không tỉnh táo, lời nói và việc làm dễ dàng vượt quá không hợp lòng người. Chúng ta có thể gặp những người như vậy trong cuộc sống hàng ngày. Họ có thể khó chịu và tức giận chỉ vì những điều nhỏ nhặt, thậm chí chỉ khi họ nhìn thấy sự thảm hại của đối phương mới chịu bỏ qua. Tức giận là bản năng, nhưng biết kiềm chế lại là khả năng. Có một câu nói, nhịn được cơn tức một lúc, tránh được mối lo trăm ngày. Hãy nhớ là nếu bạn đúng, bạn không cần phải nổi nóng, còn nếu bạn sai, bạn không có quyền nổi nóng. Đường rộng không bằng tâm rộng, mệnh tốt không bằng tâm tốt. Tâm con người giống như là một con đường, càng tính toán thì đường càng cụt. Nhà triết học La Mã cổ đại Senegal từng nói, cách chữa trị tốt nhất cho cơn giận là sự trì hoãn. Ông cũng nói rằng, cho dù đêm dài bao nhiêu, cuối cùng sẽ có ánh sáng của bình minh. Dù mùa đông lạnh giá bao lâu, mùa xuân rồi cũng sẽ trở lại. Có bao nhiêu rắc rối thì cuối cùng cũng sẽ qua. Nếu có điều gì đó thực sự khiến bạn cảm thấy không thoải mái, hãy để thời gian chữa lành. Thật không đáng khi phải sống cả đời trong tức giận, để rồi chuốc lấy rắc rối cho bản thân. Điều thứ ba, nếu bạn căm ghét một ai đó, nghĩa là bạn đã bị họ đánh bại. Để hiểu rõ tường tận về một ai đó quả là một điều không dễ dàng, bởi đôi khi chính bản thân mình còn không hiểu hết, thì làm sao ta có thể hiểu được người khác rõ hơn bản thân họ được? Khi ta không thể hiểu hết được người khác như thế nào, cũng không trải nghiệm những điều chính họ đã trải nghiệm, vậy đánh giá nhận xét của ta vì ai đó liệu có chính xác? Trong cuộc sống, các mối quan hệ vô cùng phức tạp. Bạn có thể có nhiều người yêu, bạn cũng có thể có nhiều người ghét, cũng có thể có người chơi xấu bạn. Họ đang rất vui vẻ và hả hê, khi bạn lại nhọc tâm, nhọc sức đi căm ghét, thù hận họ. Thực ra thì họ cũng chẳng quan tâm bạn nghĩ gì, họ chỉ cần sống cuộc đời của họ là đủ. Vậy tại sao bạn lại phải quan tâm? Bạn không cần phải nói xấu, soi mói hay xét nét về cuộc đời và con người của ai đó, bởi vì điều đó chẳng mang lại kết quả tốt đẹp gì. Bạn hãy vui vẻ sống cuộc sống của bạn. Bất cứ khi nào bạn muốn có ý kiến về cuộc sống của người khác, hãy kiểm soát ý định của bạn. Đánh giá người khác tạo ra và thúc đẩy năng lượng tiêu cực. Nếu bạn căm ghét một ai đó, có nghĩa là bạn đã bị họ đánh bại rồi. Đã đến lúc bạn nhận ra trên đời này, tình yêu thương cũng chính là một loại chiến lược, và chỉ có những người thông minh mới biết tác dụng trí lực này mà thôi. Hãy không ngừng cố gắng cải thiện mối quan hệ với những người bên cạnh. Khi có mối quan hệ tốt với gia đình, bạn bè, đồng nghiệp, thậm chí là với cả kẻ thù, bạn sẽ cảm nhận được sự bình yên trong cuộc sống. Bạn cũng ít phải lo lắng và căng thẳng hơn. Khi ai đó làm chúng ta đau đớn, thì chúng ta nên viết điều đó lên trên cát, nơi những cơn gió của sự thứ tha sẽ xóa tan đi những nỗi trách hờn. Còn khi chúng ta nhận được điều tốt đẹp từ người khác, thì chúng ta phải ghi các điều ấy lên đá, để không cơn gió nào có thể cuốn bay đi. Có như vậy, cuộc sống của bạn mới thật sự thanh thản. Điều thứ tư, sau khi ai đó nói xấu sau lưng bạn, nghĩa là bạn đã luôn ở phía trước họ rồi. Con người chúng ta không có ai là hoàn hảo cả, không có ai là sống cả cuộc đời mà không phạm phải một sai lầm nào, cũng không có ai trong vô vàn mối quan hệ xung quanh có thể khiến cho tất cả mọi người đều yêu mến mình. Bạn hãy luôn nhớ rằng không thể nào làm vừa lòng hết tất cả mọi người. Trong số những người quen, người từng tiếp xúc, sẽ có người thích bạn và sẽ có người không thích bạn. Đó là điều đương nhiên.
thì sao bạn phải nhọc công trách móc, khó chịu với người ta làm gì? Nếu họ trách sai bạn thì bạn chẳng có lý do gì phải khó chịu. Bạn sống thế nào bạn tự biết. Người khác không hiểu hoặc không muốn hiểu thì bạn chẳng thế nào làm khác được. Còn nếu như bạn có điều gì đó chưa tốt, khiến cho người ta ghét, thì bạn chẳng trách móc họ được. Thay vào đó thì hãy ghi nhận và cố gắng hoàn thiện bản thân hơn nhé. Thậm chí bạn còn phải cảm ơn họ, vì họ đã giúp bạn nhận ra những điểm chưa tốt, khắc phục. Có như thế, bạn mới đón nhận mọi thứ theo hướng nhẹ nhàng hơn. Để có sự bình yên trong cuộc sống, nguyên tắc đầu tiên bạn nên nhớ là sự tha thứ. Tha thứ cho người khác cũng như tha thứ cho chính mình, bất kể bản thân và người khác đã mắc phải lỗi lầm gì đi nữa. Là con người, đương nhiên chúng ta không thể tránh khỏi việc mắc phải lỗi lầm. Khi tha thứ cho người khác, bạn sẽ sống mà không phải bực bội và than phiền về ai. Bạn cũng nên tha thứ cho bản thân, vì có trách móc bạn cũng không thể thay đổi được mọi thứ. Thay vì tức giận, chửi bới, đòi ba mặt một lời với những kẻ chuyên đi nói xấu sau lưng mình, bạn nên học cách làm ngơ trước những lời lẽ xấu xí. Tranh cãi sẽ không giúp ta an yên hơn, nó chỉ khiến ta rước thêm bực dọc vào người. Bạn hãy chứng minh cho họ thấy rằng dù họ có nói xấu hay chê bai tới mức nào thì bạn vẫn là bạn, vẫn danh chính ngôn thuận và hiên ngang đứng ở phía trước vị trí của họ, và họ mãi mãi ở phía sau lưng bạn mà thôi. Vì thế, không nên phí thời gian với những kẻ rỗi hơi, đứng đằng sau lưng người khác chỉ trỏ mà không bao giờ dũng cảm tiến lên. Với những kẻ chuyên đi nói xấu sau lưng, đâm bị thóc, chọc bị gạo, thì hãy mỉm cười và bơ chúng đi nào. Cả đời họ chỉ có thể đứng sau lưng bạn mà thôi. Có một điều thú vị là 99% những ý nghĩ tiêu cực về một ai đó sẽ hỏi lại trong tâm trí của bạn thay vì được bày tỏ đến đối tượng. Điều này có nghĩa là không ai khác ngoài bạn là nạn nhân của những ý nghĩa ấy. Thử hình dung một con bọ cạp bị giết bởi nọc độc của chính nó, và bạn sẽ thấy còn gì khờ dại hơn việc tự đầu độc tâm trí mình bằng sự tiêu cực, đúng không? Đừng quá quan tâm những lời nói của người khác, hãy cứ làm những gì bạn cho là đúng. Chỉ vậy thôi, bạn sẽ cảm thấy lòng bình yên. Điều thứ 5, sửa những gì có thể sửa được. Sau khi đứa trẻ tập đi, nó không tránh khỏi bị vấp ngã. Khi lớn lên, chúng ta không biết mình đã phạm phải bao nhiêu trở ngại và sai lầm trước khi trưởng thành. Người xưa từng nói nhân bất thập toàn, nghĩa là không ai sinh ra đã trở nên hoàn hảo. Sai lầm là một biểu hiện thường thấy trong cuộc sống. Con người có sai lầm mới có những thành công. Từ con người bình thường cho đến các vĩ nhân đều có những sai lầm nhất định trong cuộc đời và sự nghiệp của mình. Trên thực tế thì con người không sợ mắc sai lầm. Điều quan trọng nhất là làm thế nào để học hỏi từ những sai lầm và trở thành nền tảng để thành công trong cuộc sống. Và điều đáng sợ nhất trong cuộc sống là không chịu thừa nhận sai lầm, thậm chí không biết lỗi ở đâu. Biết quá khứ đã sai và sửa đó mới là điều tốt. Điều thứ 6, không có con đường nào được định sẵn dẫn chúng ta đến hạnh phúc. Nói cách khác, hạnh phúc là một thái độ sống được bạn lựa chọn và thực hiện mỗi ngày, chứ không phải đi đến hồi kết quả. Vậy, điều gì làm nên con người hạnh phúc? Đôi khi hạnh phúc lại đến bởi những khoảnh khắc nhỏ trong cuộc sống thường ngày. Đó có thể là lúc bạn lắng mình nghe một ca khúc yêu thích, tận hưởng trọn vẹn một bữa sáng đơn giản, hay chỉ là cuộc trò chuyện vui vẻ với người thân. Có những điều ước lớn lao có thể lâu mới đạt đến. Sao không chọn những niềm vui bé nhỏ để làm động lực sống mỗi ngày? Giống như những con đường khác, con đường cuộc sống cũng có những khúc cua, có những đoạn đường quanh co và cả những giao lộ. Có lẽ thời điểm khó khăn phức tạp nhất mà chúng ta phải đối mặt đó chính là khi đứng trước những giao lộ của cuộc sống. Chẳng có một con đường nào trên đời kỳ diệu đến nỗi chỉ cần bước đi đến cuối thì ta sẽ tìm thấy hạnh phúc cả. Điều duy nhất bạn có thể làm chủ đó là đưa ra quyết định cho bản thân mình. Bạn sẽ hành động và thích nghi thế nào trong những hoàn cảnh khác nhau của cuộc sống. Sự thay đổi của cuộc sống là điều không thể tránh khỏi,
Việc của chúng ta đơn giản là lựa chọn cách để vượt qua nó mà thôi. Ai cũng biết câu nói nổi tiếng của triết gia Trung Quốc rằng trên đời này làm gì có đường đi, người ta đi mãi thì mới thành đường đó thôi. Hạnh phúc cũng đơn giản tựa hệt như thế. Trong mỗi chặng hành trình ta bước đi trên đời, hạnh phúc là điều luôn hiện diện xung quanh đây và chờ cho ta tìm ra, nhặt lấy và trân trọng. Và cuối cùng là điều thứ 7, sự bình yên tĩnh lặng ngự tại tâm thức của mỗi người. Sở dĩ chúng ta mãi vướng bận buồn bã là vì trong tâm có quá nhiều điều lo lắng, sợ hãi. Để tâm trí trong sạch và thanh thản cũng cần có một quá trình hình thành, không phải nói có là có ngay được. Khi tâm trí thanh thản, mọi các bụi đời thường dơ bẩn sẽ đều được gột rửa, cho bạn dù làm việc gì thì đều cảm thấy vui vẻ và bình yên. Đừng suy nghĩ hay đặt nặng quá nhiều cảm xúc vào một vấn đề gì đó. Hãy yên lặng và tìm kiếm cho bản thân một khoảng lặng trong tâm, quên đi hết mọi chuyện trong đời. Cũng đừng tìm kiếm sự bình yên từ một điều gì đó, dù là hữu hình hay là vô hình ngoài xã hội kia. Người có thể khiến bạn bình yên nhất ngoài bạn ra thì không còn một ai khác nữa. Thời gian trôi qua như là một cơn gió. Đừng mãi theo đuổi những vật chất mà quên đi chăm sóc bản thân mình. Tìm bình yên đâu xa xôi, bình yên trong chính tâm hồn chúng ta. Có ai từng nói rằng bình yên cũng là một thứ hạnh phúc. Giữa bao đổi lo toan của cuộc sống đời thường, chúng ta lại vất vả đi tìm những giây phút bình yên cùng sự cân bằng trong cuộc sống. Có đôi khi gặp bế tắc, người ta lại muốn tìm một nơi thật sự yên tĩnh để lẩn tránh, tìm giây phút tĩnh lặng để lấy lại tinh thần. Vì đời người là kiếp ở trọ nhân gian, nên một ngày được sống thì hãy cứ sống hết mình. Hãy cứ yêu đời, yêu người. Cho dù đời này có cuốn ta về đâu, tâm có tỉnh thì tự khắc lòng người sẽ an yên.